mẹ khuyên nam nữ gái trai con nào thương mẹ miệt mài sửa sang đặng có lên thoảng lên thoảng có mẹ điểm trang đạo lành. Đạo lành sinh trẻ chí thành thành tâm đặng có cõi thanh con về. Con về có mẹ hậu kề hậu kề nghe mẹ thiện mê dạy bài em tuyển hiến tài dữ hồi hiền nhân con ráng đưa chân cho kịp tỏa son mẹ chờ con mẹ con khờ nên mẹ kịp giờ rước lên đặng có đệ tên bạn ngọc mới nên con hiền ráng bước lên thuyền có mẹ đưa liền sáng sông có mẹ ấm bồng con lời mạng rồng cho vui quên cảnh ngậm ngùi mẹ nhớ sụt sùi vì con mẹ mới chịu loàn đặng có tìm con trở về có mẹ giữa kề rước trẻ trên cảnh điện đình gặp mẹ con mừng bớ con phải ráng lo tròn con mẹ lầu son tao phùng là cảnh thung dung thong thả diêu cung thanh nhàn trên cảnh thiên đàng thong thả hơn tràng hạ quân là bụi đau hờn con trẻ là cơn mẹ buồn cái cảnh luôn tuồn quên mẹ vợ buồn nhớ con
dư kỳ mẹ gọi rằng thi thi bằng hai chữ từ bi để lòng lòng con phải đến làm xong xong rồi mẹ rước công đồng thưởng ban ban con ngọc báo điện vàng vàng rồng quảng màu sẵn sàng chờ con chờ con trở lại lầu son trường xanh tổ cúc cho con thỏa lòng thương con mẹ muốn ấm bồng ngặt vì con trẻ tấm lòng còn mê thương con mà mẹ ủ nhớ con mà mẹ thảm thê lụy tràn cho nên mẹ mở khoa tràn nhắm dần mẹ mở kim thoảng cậy nương trước con cho đến khoa trường mẹ xin con chớ ngang đường về quê mẹ trông con dài mau về tiệc hồng mẹ sắp vừa kề chợ trong chờ con để bước môn rằng khai môn mẹ ẩm mẹ bồng con lên con nào thương mẹ kề bên đặng mà hoàng mẫu rước lên giải bài thương con mẹ nhắn cùng ai cho nên mẹ nhắn cùng đây lễ nàng vui lòng nàng mãi đảo tràng buồn tâm nàng nguyện mẫu hoàng đấng đau giờ này mẹ biết nghĩ sao nhìn con lụy mẹ giàu giàu khó phân thấy con còn dưới hồng trần đứa thơ đứa dài đứa gần sông mê mẹ mong con ráng quay về mẹ đem thuyền mẹ đâu kề chờ con nhìn con mắt mẹ mỏi mòn chờ con mà mẹ lòng son tan tành đào tiên hoàng mẫu sẵn dành chờ con mãn nguyện mạng sanh ban liền mẹ than không có bạc tiền mẹ còn hai chữ diệu quyền mà thôi trong con mà mẹ bội hồi sợ con quên mẹ con ngồi thuyền nương đôi lời mẹ nhắn tứ phương
trầm sướng mẹ chờ. Chờ con cho đến nguyệt mờ, sợ con chậm bước trễ giờ khai thi. Nữ nam con ráng ra đi, mẹ chờ có một hồi đi là rồi. Cho nên mẹ mới bội hồi, kỳ ba lỡ hồi nổi trôi phương nào. Thương con mẹ đổ lụy trào, muốn con nam nữ cùng nhau tao phùng. Tương rau dưa muối chung cùng, chung cùng đặng có diệu cung trở về. Thương con mẹ mới vừa kề, thương con mẹ mới vỗ về đường tu. Sợ con nâng táp sương mù, lái rai gió thổi mùa thu lạnh lùng. Đông tàn lòng mẹ khốn cùng, lo cho con trẻ lạnh lùng khắp nơi. Đời coi đạo lý như chơi, chừng con tính ngộ khắp nơi tai nạn. Cho nên mẹ đổ lụy tràn, khuyên con phải ráng tâm đàn tu thân. Thiền môn mẹ mở nhắm dần, con nào thương mẹ lần lần để sáng. Để sáng để bước lên thoảng, lên thoảng ráng học đạo tràng mẫu nghi. Học rành đặng có ra đi, đi nhiều người thiện từ bi để lòng. Đặng về kịp hồi công đồng, cho nên mẹ mới cây hồng con thơ. Điện vàng lòng mẹ mãi mơ, mơ con mãn nguyện kịp giờ dần xoay. Dần xây mẹ đổi quân này, nhân hiền mẹ tuyển hiệp dày thượng quân. Nghe rồi con ráng đưa chân, con đừng để mẹ kiếm đơn trong chờ. Sợ con nhỏ dại bơ thờ, mê trần quên mẹ đợi chờ cung ly. Cho nên mẹ ráng ra đi, xuống đời quân hạ rước ni con về. Về mau nam nữ về, con về cho kịp lòng quê mẹ mừng. Mừng con nhỏ lụy không ngừng, mừng con nam nữ tưng bừng lòng qua. Nhớ con lụy đổ chết
lòng học đạo lâu son gắn tâm con sửa lòng con cho thành ráng về giữ hội mang lành mẹ không đành phụ con đành phụ sao thương con xương gió giặt vào cho nên mẹ mở bán đào khai thi hồi này nam nữ ráng đi mẹ ban quyền diệu hại con cầm thương con sống cảnh dập bầm mà thương con mẹ mới sưu tầm tìm con đời này mẹ thấy hao mòn giống tồn hai lẽ ai còn mới hay bền tâm được giữ khoa này quyết lòng thì đặng đại mây danh đề thượng quân mời biết ai về hạ quân ai mến ai hề thấy phơi thấy đời ai mãi đua bơi cho nên phải chịu lìa nơi gia đàn lìa gia lụy nhỏ tuôn tràn tan liền thương hải còn mạng làm chi thấy đời đổ lụy lâm ly nhìn đời mẹ luôn sầu bi cho đời xuống trần mượn xác cạn lời nhủ khuyên thế sự biết thời đường ngay nhắc rồi lụy mẹ tuôn dài nuốt sầu ngẫm tuổi thiên thai ra về về rồi mẹ tuổi màng quê tuổi là chưa biết ngày về con thơ bởi vì con mến cần nhớ mẹ truyền đạo lý con mơ ma tàn nên con mới phụ mẹ già cho nên con bỏ quê nhà ngày xưa nhớ rồi lụy mẹ như mưa thương con hai bụi muối dưa chuyên cần cho nên mẹ mới xuống trần thấy con lận đận giữa gần sông mê cho nên mẹ muốn con về đặng con thông thả giữa kệ thượng quân mẹ trong con sáng đưa chân cùng nhau em chỉ là cơn tao phùng con hiền phải ráng thương chung tưởng rào dưa muối chung cùng sửa sang thương con mẹ mở kim thoàn nhớ con mà lũy tuôn tràn diễu
quân, muốn cho mẫu tử tao phụng. Mẹ khuyên con nhớ diêu cung thanh nhàn, cho nên mẹ mới dặm ngàn nhâm dần xuống thế mở đàn đạo tiên. Mở ra mẹ nhủ nhân hiền đăng mà sửa soạn quá duyên trở về. Xin con đừng mến trần mê mê trần, con khó trở về quê xưa. Cuộc đời mai nắng chiều mưa, con còn mến mãi con chưa ra về. Con ơi con hỡi ráng về cùng nhau em chị, để quê vào thiên quê mình trên chốn cung ly, ra vào thông thả khắc chi tiên bằng hào quang chiếu rồi mây hằng tiêu thiều nhạc trội công đồng xuê xoan. Sen vàng chôm nở đôi hàng, trường xanh tổ cúc mẫu hoàng tiệc khai. Ban cho nam nữ gái trai và con ở lại thiên thai mẹ về. Rèm châu nhớ kẻ lụy thâm bâu, trướng ngọc thương con nhỏ lệ sầu. Cúng ngà thớ thần giàu ra đời, môn báo mơ hồ tựa bóng dâu. Cửa thanh cầm hồng bồng nát ruột, sân thầu mầm bóng vẫn còn lâu. Hoa dân màu sắp bài khai diệt, thượng quân hoàng lập tập nhân hầu. Nhớ con lụy mẹ chan hòa, nhìn con sống cạnh nơi hà đáng thương. Tấm thân khờ dại đoạn trường, mê ly ám mùi gặp đường đổi thay. Kỳ tâm lửa tuyển hiện tài, con nào thương mẹ hằng ngày sữa trâu. Lẹ chân cho kịp bán đào, chậm chân con mẹ cùng nhau chia liền. Lòng đây mẹ muốn con về, mẹ đâu có muốn con mê hồng trần. Cho nên mẹ xuống nhâm dần, để cho khắp chốn thế
trần mỉa mai. Con khờ gặp cành đắng cay, lời trần mẹ gác ngoài tai cho rồi. Để lo đạo lý trao dồi, tìm con vấn lời cao ngôi an nhàn. Nhắc ra thêm nhỏ lệ tràn, nhắm dần mẹ thả tự thoảng đổi trong. Ngồi ngồi bên mái hiên rồng, cũng vì con dài mắt hồng nặng tay.